Chào mừng các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube Review 5 phút. Ở cuối tập trước, ngay khi Tần Mục vừa đặt chân lên thiên đàn, đám cao tăng đồng loạt chúc bỏ quan phục, cất tiếng hống như sấm chuyển. Các đạo sĩ đạo môn cũng lập tức tế xuất kiếm hoàn. Trong khoảnh khắc, sắc khí trên thiên đàn dâng lên ngút trời, một trận đại chiến long trời lở đất chính thức bùng nổ. Tần Mục vẫn thong dong tiến bước, nương theo bước chân của hắn, hơn 300 tấm đại kỳ đồng loạt xuất hiện, đường chủ của 360 đường đồng thời lộ diện. Không chỉ có 12 trấn giáo trưởng lão, mà Tả Hữu hộ pháp sứ, 2 đại trấn giáo thiên vương cùng 8 đại đốc cha sứ cũng đồng loạt hiện thân. Ngay lập tức, các nhân vật cấp giáo chủ cùng dàn đại cao thủ cảnh giới sinh tử, thiên nhân lao vào giao tranh kịch liệt, tiếng nổ rền vang rung chuyển cả đất trời, khiến dãy cung điện quanh thiên đàn chao đảo như muốn sụp đổ. Riêng 8 đại đốc cha sứ thì không hề tham gia chém sát, mà chỉ lặng lẽ kết trận vây quanh bảo vệ tuyệt đối cho nhóm người Tần Mục. Cùng lúc đó, toàn bộ kinh thành bị kinh động dữ dội, tăng nhân và đạo sĩ ẩn nấp trong các phủ đệ toan xông ra chi viện cho hoàng thành, liền bị các thế gia đại phiệt vây hãm, quét sạch không chừa một ai. Tại Thiên Lao, Thiên Sách thượng tướng Tần Giản cùng thượng khanh Tô Vân Chi cùng các đại thần khác cũng lập tức phá ngục xông ra, dốc toàn lực chạy về phía thiên đàn. Trên thiên đàn, Ngọc Thiên Vương cất giọng gọi lớn: "Vệ Thiên Vương đâu?" Một giọng nói như sấm rền lập tức vang vọng khắp kinh thành: "Vệ Thiên Vương có mặt." Lời vừa dứt, Vệ Quốc Công dậm chân nhảy vọt lên từ phủ Quốc Công, đáp xuống thiên đàn như một khối thiên thạch, toàn thân ông khoác giáp trụ nặng nề, mặt đằng đằng sát khí gầm lên: "Kẻ nào muốn nộp mạng?" Đám người Tần Giản từ Thiên Lao kịp thời xông đến cầm chân thái sư cùng các cao thủ đối phương, mở toang lối đi cho nhóm Tần Mục. Trên thiên đàn, thái tử Linh Ngọc Hạ hoảng loạn nhìn sang hai bên, hai cao thủ vừa nhún người lao ra định bảo vệ gã thì đã bị 8 đại đốc cha sứ xử lý ngay trên không trung. Chứng kiến một màn này, Linh Ngọc Hạ gầm lên điên cuồng: "Văn võ bá quan, trẫm là hoàng đế, các ngươi không nghe hiệu lệnh của trẫm, định hùa theo ma đạo tạo phản sao?" Nghe một lời này, Xuyên Phong Đế quát lệnh một tiếng: "Hoàng đế ư?" Nói rồi, ông uống viên đan dược do Tần Mục đưa cho, mái tóc lập tức mọc dài trở lại. Xuyên Phong Đế lau đi vết đao ngụy trang trên mặt, rồi trầm giọng hỏi: "Ngươi nhìn kỹ xem, trẫm là ai?" Sắc mặt Linh Ngọc Hạ biến đổi dữ dội, quốc sư Duyên Khang cũng uống đan dược cho tóc mọc lại, lau sạch vết bớt xanh trên mặt, rồi quay người lại. Khoảnh khắc nhìn thấy chân dung thực sự của Duyên Phong Đế và quốc sư, toàn bộ văn võ bá quan đồng loạt sụp quỳ lạy sát đất. Linh Ngọc Hạ phát cuồng gào lên: "Ta mới là thiên tử!" Rồi lao thục mạng định ra tay với Duyên Phong Đế và quốc sư. Thế nhưng 8 đại đốc cha sứ của Thiên Ma giáo đã đồng lòng đỡ chọn đòn đánh cuồng loạn ấy, khiến Linh Ngọc Hạ hộc ra một ngụm tinh huyết đỏ sẫm. Thấy không thể đối kháng, Linh Ngọc Hạ đột một hóa rồng bay vút lên không trung hòng tẩu thoát. Thế nhưng 8 đại đốc cha sứ lập tức giơ vạt áo che thân rồi biến mất. Chỉ một thoáng sau đã bắt gọn Linh Ngọc Hạ trở về, đè gã ta quỳ gục giữa thiên đàn. Lúc này, Xuyên Phong Đế uy nghi nhìn quét qua văn võ bá quan, ông cất giọng lạnh lẽo: "Còn không mau dẹp loạn, tiêu diệt toàn bộ đám đạo sĩ và tăng nhân tạo phản này, chẳng lẽ còn đợi chậm đích thân ra tay?" Văn võ bá quan vội vàng vùng dậy phối hợp cùng cấm vệ quân càn quét sạch sẽ tàn quân phản loạn. Trong lúc hỗn chiến, Tần Mục thong thả bước lên đỉnh thiên đàn, hắn cúi người ghé sát tai Linh Ngọc Hạ nói nhỏ: "Điện hạ, ta tới đây không phải để giúp hoàng đế, mà là vì Càn Thiên Vương và Lục Thiên Vương của thánh giáo ta." Linh Ngọc Hạ khựng người, run rẩy ngẩng đầu nhìn hắn với ánh mắt bàng hoàng, thanh âm run rẩy thốt lên: "Ngươi!" Keng! Thiếu bảo kiếm tuốt khỏi vỏ, một kiếm vung ra. Xuyên Phong Đế và quốc sư vừa bước lên thì vừa vặn nhìn thấy ánh kiếm lóe lên, đầu của Linh Ngọc Hạ đã bay vút lên cao. Tần Mục thản nhiên vẩy sạch tinh huyết trên lưỡi kiếm, rồi tra kiếm vào bao. Bóng lưng thiếu niên đứng sừng sững uy nghiêm đến mức khiến người ta phải kính sợ. Trận chiến kết thúc, Tàng quân đạo môn và đại lôi âm tự kẻ ngã xuống người bỏ chạy. 999 bậc thiềm thiên đàn nhuộm một màu đỏ thẫm. Văn võ bá quan cùng sứ giả các nước đồng loạt quỳ gối tung hô: "Hoàng thượng vạn tuế, vạn tuế, vạn vạn tuế!" Xuyên Phong Đế dang rộng hai tay đón nhận sự quy phục. Thế nhưng phía sau lưng ông, Tần Mục cùng 8 vị đốc cha sứ vẫn đứng sừng sững trên tế đàn mà không hề quỳ lạy. Thấy vậy, phu nhân quốc sư lo lắng nói nhỏ: "Phu quân, Tần giáo chủ tài năng quá mức xuất chúng, e rằng không hẳn là chuyện tốt." Quốc sư Duyên Khang nhẹ lắc đầu đáp: "Đối với hắn, Duyên Khang quốc chỉ là một nơi để rèn luyện, diệt thái tử cũng chẳng qua là một thử thách trên con đường tu hành, hắn không cần lo lắng nhiều. Hơn nữa, hoàng đế thực sự cần phải dựa vào hắn." Sau trận thảm chiến kinh thiên ấy, sử quan chỉ tóm lược một dòng ngắn ngủi: ngày 18 tháng 2, thái tử Ngọc Hạ mưu phản; ngày 6 tháng 3, bị diệt trừ. Những kẻ theo phe thái tử bị tịch thu tài sản, xử lý nghiêm minh suốt cả tháng. Kỳ lạ là không ai tìm thấy thủ cấp của thái tử Linh Ngọc Hạ ở đâu. Xuyên Phong Đế ngầm hiểu nên không sai người điều tra thêm. Hoàng đế hạ chỉ phế truất Linh Ngọc Hạ, phong nhị hoàng tử Linh Ngọc Thư làm thái tử giám quốc phản lý triều chính. Trong điện triệu kiến, Xuyên Phong Đế cất giọng khảo sát: "Ngọc Thư, ngươi giám quốc trị quốc, việc đầu tiên cần làm là gì?" Linh Ngọc Thư trầm ngâm đáp: "Nhi thần sẽ phế bỏ các minh ước bất lợi do gã ký kết với ngoại quốc, thu hồi lại đất đai đã bị cắt nhượng, đồng thời trấn áp các tông phái cướp đoạt lãnh thổ. Nhân cơ hội đạo môn và đại lôi âm tự chịu tổn thất nặng nề, Nhi thần sẽ thu hồi phần lớn đất đai của bọn họ." Sắc mặt Xuyên Phong Đế dịu lại: "Sau đó thì sao?" Linh Ngọc Thư tiếp tục: "Nhi thần sẽ thay phụ hoàng cứu tế thiên tai. Tuy nhiên, trước khi phát lương cứu tế, Nhi thần dự định sẽ ban chiếu thỉnh tội, nhận lấy nhân quả thiên tai về mình để an ủi lòng dân." Xuyên Phong Đế đùng đùng nổi giận, đập bàn quát lớn: "Trẫm hỏi ngươi, là ai dạy ngươi những lời này?" Linh Ngọc Thư vã mồ hôi hột, đành thú nhận:
Nhi thần có thỉnh giáo quốc sư và trung tán đại phu, cả hai đều nói kiếp nạn này là do thiên thần giáng tội, chi bằng tạm thời thuận theo ý trời, để Nhi thần với tư cách thái tử hạ chiếu thỉnh tội thì vừa an lòng dân, vừa không phủ nhận cuộc cải cách của phụ hoàng. Cơn giận của Duyên Phong đế tan biến, ông ngồi xuống ngai vàng thở dài căn dặn: Trẫm không lo về quốc sư, trẫm chỉ lo về trung tán đại phu. Trẫm e rằng một ngày nào đó khi trẫm và quốc sư không còn, người sẽ không thể đấu lại hắn. Lần này tu vi của trẫm đã mất sạch, tuổi thọ chỉ còn vài chục năm, người hãy mở rộng tầm mắt và mở rộng tấm lòng mình ra để suy ngẫm. Cùng lúc đó trên đỉnh Thánh Lâm Sơn, Tầm Mục cùng các đường chủ, trưởng lão tề tựu trước mộ Càn Thiên Vương và Lục Thiên Vương. Hắn trịnh trọng đặt thủ cấp của Linh Ngọc Hạ trước mộ phần để tế bái hương hồn hai vị thiên vương. Sau lễ tế, Ngọc Thiên Vương bước tới hỏi nhỏ: Giáo chủ, lần này thánh giáo ta tiêu diệt Tân Hoàng đế và cao thủ hai đại thánh địa, e rằng Duyên Phong đế sẽ sinh lòng đề phòng. Giáo chủ quay về Duyên Khang không lo lắng sao? Tầm Mục điềm tĩnh đáp: Đạo môn và đại lôi âm tự vẫn còn đó, hoàng đế cần phải nhắm vào hai nơi này trước. Chừng nào hai thánh địa này chưa bị nhổ tận gốc, ông ta sẽ không dám đụng đến Thiên Thánh giáo chúng ta. Nói rồi, Tầm Mục bước lại gần thánh thụ, vuốt ve thân cây rồi hỏi: Đạo của thánh nhân chính là cái dùng hàng ngày của bách tính. Ngọc Thiên Vương, người nói xem, con người thực sự có thể thay đổi đại đạo của thiên địa không? Ngọc Thiên Vương cung kính luận giải: Thuở xưa vốn làm gì có đường, người ta đi mãi mới thành đường. Thấy lầy lội thì giải đá, thấy đi chậm thì làm ra xe ngựa, rồi chế tạo phi thuyền, sáng tạo phi thư, đem nông sản phương Nam ra phương Bắc vào mùa đông, biến rừng thiêng nước độc thành ruộng đồng màu mỡ, kiểm soát mưa gió sớm chớp. Giáo chủ, chẳng phải chúng ta vốn đã và đang thay đổi đại đạo thiên địa rồi sao? Tầm Mục mỉm cười tán thưởng. Ngọc Thiên Vương ngập ngừng hỏi tiếp: Không biết giáo chủ đã từng nghĩ tới việc tự mình làm hoàng đế chưa? Tầm Mục dứt khoát lắc đầu: Ta không làm, chỉ cần việc hoàng đế làm phù hợp với lý tưởng của Thiên Thánh giáo chúng ta, thì việc ta có làm hoàng đế hay không cũng chẳng quan trọng. Huống hồ, quốc sư cũng là thiên vương thứ tư của thánh giáo, chuyến đi Duyên Khang này của ta chẳng qua cũng chỉ là một chuyến rèn luyện mà thôi. Đến đây thì cũng hết tập 98 Mục Thần Ký. Liệu rằng chuyến rèn luyện tiếp theo của Tần đại giáo chủ tại đất Duyên Khang sẽ còn mang đến những kỳ ngộ và sóng gió kinh thiên nào? Đăng ký kênh YouTube Review 5 phút để biết thêm chi tiết các bạn nhé. Bây giờ thì xin chào và hẹn gặp lại.